Xin chào, mình là Thư, mình là Thủy và chúng mình là Locapi. Ở video lần trước chúng mình đã nói về 3 điều chúng mình thích nhất tại Nhật Bản. Và trong video lần này chúng mình sẽ nói về những điều chúng mình thấy chiếu khọ nhất khi đi du học tại Nhật Bản. Ikimashou! Ở Nhật thực sự là tìm được wifi công cộng rất là khó. Chính vì vậy mọi người đi đâu cũng phải ké điện thoại theo bên mình và có thể dẫn đến tình trạng mù đường vào cuối tháng. Như ở Việt Nam mình thì chúng mình có thể thoải mái sử dụng wifi ở khắp mọi nơi mà không phải sử dụng điện thoại di động. Thế nhưng mà khi ở Nhật, mỗi khi ra ngoài đường thì mọi người lại rất là khó khăn khi tìm được các quán cà phê ấy. Và ở đây mình có thể kể tên một số quán cà phê như là Starbucks hay là Philips là có wifi để cho mọi người sử dụng. Nhưng mà kể cả khi mọi người có tìm được cái quán wifi rồi thì cũng rất khó để có thể truy cập vào, tại vì là mạng công cộng mà có nhiều người. Quán thì rất đông luôn. Có lẽ là cả thế giới đều biết rằng Nhật Bản nổi tiếng với một văn hóa vô cùng văn minh và lịch thiệp, đấy là xếp hàng. Thế nhưng có một điều có lẽ là không phải ai cũng biết, đấy là ở Nhật cũng có một văn hóa, đấy là xếp hàng ở mọi nơi, xếp lốt ở mọi chỗ, và điều đấy thực sự là đôi khi rất là khó chịu. Như chúng mình ở bên này thì mỗi lần đi ra ngoài để ăn mấy quán ăn ngon và có tiếng thì thường phải đặt chỗ từ rất sớm. Đặc biệt là khi đi những nhóm đông người như là từ 10 người trở lên chẳng hạn. Những quán mà cực kỳ nổi tiếng thì còn phải đặt chỗ đến tận trước 1 tháng cơ. Và như mình thì mình rất thích đi du lịch, và mỗi lần chuẩn bị đi du lịch thì mình lại phải tra xem vé đi tàu này, vé đi xe buýt này, hay vé khách sạn là phải đặt như thế nào. Và mỗi lần đặt như vậy là cũng phải mất khá nhiều thời gian và còn đặt thật là sớm nữa. Bình thường thì đặt bao lâu trước khi? Bình thường thì mình sẽ đặt khoảng 2 tuần check đi, nhưng mà đặc biệt là với những dịp cao điểm thì còn phải đặt trước 2 tháng, 2-3 tháng cơ. Tóm lại là ở Nhật rồi thì cái gì cũng cần phải check trước và đặt trước thật là sớm nhé. Đúng rồi đấy, chính là quái vật phấn hoa. Thực ra quái vật phấn hoa chỉ là cách gọi của bọn mình để nói về căn bệnh quốc dân của Nhật, đó chính là Ka Phun Sho. Bệnh dị ứng phấn hoa nghe thì có vẻ nhẹ, nhưng thực tế thì không hề nhẹ. Mức độ của dị ứng phấn hoa có thể kể đến từ nhẹ đến nặng như sau. 1. Hắt xì hơi, đơn giản, hắt xì hơi, rồi ho. Tiếp theo là ngứa. Ngứa thì ngứa mắt, ngứa mũi, ngứa mồm, ngứa đủ thứ trên đời luôn. Ngứa xong rồi, nước mắt, nước mũi sẽ tràn ra. Những người mà bị nặng thì có thể bị giật da, sốt, thậm chí là tiêu chảy luôn. Nói là dị ứng phấn hoa thôi nhưng mà nguyên nhân cũng không phải là phấn hoa không đâu, mà còn là do các tạp chất linh tinh ở trong không khí nữa. Có những nguyên nhân chính như là phấn từ cây tuyết tùng, và ngoài ra là còn có lông chó hay lông mèo hay cả những con đàn nhi hay những con dẹp nữa, và ngoài ra còn có cả ở trong nhà nữa. Và những nguyên nhân đấy tích tụ làm cho mình dễ dị ứng đấy. Và với những bạn đã trúng thưởng quái vật phấn hoa thì mỗi sáng thức dậy phải xúc miệng khoảng 10 cái hắt xì hơi. Cả ngày lau chùi mũi, lau mắt, cơ thể bứt rứt, khó chịu, không tập trung học hành làm việc được. Có một tin buồn dành cho mọi người, đấy là chả thể biết được là ai mới là người bị dị ứng phấn hoa, hay là lúc nào mới bị dị ứng phấn hoa. Như là Thư vừa mới nói thì những cái yếu tố đấy nó tác động với cơ thể mình nhiều, sau đấy là gây ra phản ứng, thì lúc đấy sẽ dẫn đến dị ứng. Như mình sang Nhật 2 năm đầu rất khỏe mạnh, rất phương phi, và sau đấy là 1 năm gần đây mình bị bệnh dị ứng phấn hoa hạ gục. Và đó là 3 điều chúng mình chíu khọ khi đi du học ở Nhật Bản. Còn các bạn thì sao? Hãy cho mình biết ý kiến và đừng quên nhấn nút subscribe để theo dõi những video tiếp theo của chúng mình nhé. Và đừng quên lội lại video trước đó để xem 3 điều chúng mình thích nhất tại khi đi du học tại Nhật Bản nhé. Hẹn gặp lại các bạn vào video tiếp theo. 2, 3. Chane! Mùa mưa ở Nhật thường kéo dài 1 tháng cho đến 1 tháng rưỡi, bắt đầu từ khoảng cuối tháng 5 cho đến tháng 7. Ở trong tiếng Nhật, vào mùa mưa là Tsuyu iri và kết thúc mùa mưa thì là Tsuyu ake.